Hi, chào buổi sáng tất cả mọi người, mình là Khoai, chào mừng các bạn đến với kênh Khoai Lang Thang. Và phía sau lưng mình là một ngôi chợ làng rất là nổi tiếng ở thành phố Huế, là chợ Làng Chuồng. Ở đây cách thành phố Huế khoảng tầm 10 cây số về phía gần biển. Và trong đây có một đặc sản rất là nổi tiếng là bánh khoái cá kình Làng Chuồng. Và bây giờ mình sẽ đi vào trong kia. Ở trong đó có bán rất là nhiều đồ ăn, những món đặc sản của Huế, nhưng mà nổi tiếng nhất vẫn là bánh khoái thôi. Rồi, vô trong kia kiếm bánh khoái ăn, vậy nha. Đây phía trước đây là cái khu vực chính của chợ và mình sẽ đi vào trong này. Ở phía trước các bạn có thể thấy là cũng có rất là nhiều hàng quán đồ ăn. Mình sẽ đi vào trong đây. Đấy. Có rất là nhiều cô đang bán đồ ăn ở đây. Có bánh canh nè, có bún nghệ nè. Dạ. Ở trong chợ thì có rất là nhiều cô đang đổ bánh khoái. Các bạn có thể thấy ở bên góc bên đây có một cô nè, và ở góc nhà bên kia cũng có một cô đổ bánh khoái. Điểm đặc biệt của bánh khoái của Làng Chuồng là mình sẽ tự đi ra ngoài này để mà mua nhân, mua cá hoặc là mua tôm mực, rồi vào trong kia nhờ các cô đổ bánh khoái giùm mình. Ở đây là một chợ bán rất là nhiều hải sản. Như cô bên đây mình đang thấy có tôm nè, có cá kình nè. Mình sẽ mua một ít tôm và cá kình vào và nhờ cô trong kia đổ giùm. Dạ, cá kình bán sao cô? Một lạng 13.000 là cá mới bắt luôn đúng không? Còn đây là 12.000 một lạng, đây là 10.000 một lạng. Dạ. Cô cho con một lạng này với một lạng này nha cô. Đấy, mình sẽ mua một ít cá kình và một ít tôm vào trong kia nhờ cô đổ bánh khoái giùm. Công đổ sẽ khoảng tầm 2.000, 3.000 đồng một cái thôi. Tôm này tôm sú hả cô? Dạ. Dạ 25.000, 25.000 tiền nhân. Và mình sẽ vào trong kia rửa lại. Dạ cắt đầu giúp con luôn. Để khi mà mua thì các bạn nhớ nhờ người bán, họ sẽ giúp mình để mà làm sạch và mần cá mần tôm giúp mình luôn. Ở trong đây còn có cả thịt bò nữa, bạn nào mà thích ăn bánh khoái nhân thịt bò thì có thể mua thịt bò bỏ vào. Dạ. Cá này cũng bắt ở Đầm Chuồng. Dạ rồi, cũng cảm ơn, 25.000 để em gửi tiền. Đây là cái bịch cá 25.000 gồm cá kình và tôm của mình. Và mình sẽ đi vào cô trong kia để mà nhờ cô đổ bánh khoái giúp mình. Thông thường sẽ có một cái thau nước ở đây. Mọi người có thể rửa cái phần cá này trước cho sạch, rồi nhờ cô đổ bánh giùm. Dạ rồi. Tự xử hả cô? Dạ. Chị này chị đang giúp mình đổ nước ra. Dạ. Nó có cái ngạnh đúng không? Và mình sẽ bỏ cá tôm của mình vào trong rổ trở lại. Cá kình thì không cần mần đâu, tại vì ruột của nó vẫn, ruột và cả thịt của nó đều có thể ăn được hết. Da nó trơn mà nó không có vảy. Rửa 2 lần nước cho chắc ăn. Dạ rồi, cảm ơn. Dạ. Con gửi luôn cô ơi. Rồi, cảm ơn. Tên là Lan. Cô Lan. Cô Lan. Dạ dạ. Đẹp chưa? Dạ. Rồi.
Cô bỏ một ít giá lên nè, xong rồi chế bột vào và để lên trên bếp kia. Cái lò của cô đang có khoảng 6 cái chảo nhỏ. 7 cái chảo nhỏ nè. 7 cái lần hả cô? À, có một cái lẻ ở ngoài nữa. Dạ, có lẻ ngoài này nè. Dạ. Và cái chảo để mà đổ bánh khoái cũng là cái chảo được đúc riêng, chỉ dành để đổ bánh khoái thôi. Dạ. Đấy, cô làm rất là nhanh nha. Và mình không kịp quay luôn. Không có chạy chủ nè, chạy không chạy lắm. Rồi chủ đề tôi là ngài cho nó quay đó. À. Mình làm bánh khoái được bao nhiêu năm rồi cô? Dạ làm có trên 20 năm rồi. Trên 20 năm mình bán ở đây luôn rồi. Dạ. Dạ. Mình dạ giờ chưa ông có dấu ý nữa phải chị đồ thêm. Đây là một cái bánh khoái tôm nè, con tôm rất là bự kìa. Dạ rồi, cảm ơn. Đây là cái dĩa bánh khoái cá kình của mình vừa được cô Lành đổ xong. Khá giòn nha, ở bên mặt nè các bạn có thể nghe được tiếng rớp rớp. Và kha bánh nó sẽ hơi cháy xém một xíu, rất là thơm mùi bánh. Để mình lật con cá lên cho mọi người xem. Đây là con cá kình. Cá kình là một trong những cái đặc sản rất là nổi tiếng của làng Chuồng. Khi ăn thì mình sẽ xỉa thịt cá ra. Đây, thịt cá rất là mềm. Và mình kẹp vào một miếng bánh khoái. Sau đó chấm vào trong cái nước mắm mặn với ớt này. Nước mắm ngon chứ không là mắm mặn. Không, con ở miền Nam con gọi là nước mắm không có pha, là nước mắm mặn. Dạ. Rồi rất ngon. Dạ. Cái vỏ bánh cháy xém mà khá là giòn. Ở phía trong vẫn còn hơi dẻo dẻo. Cá kình rất là béo nha, béo và tươi, thịt cá rất là ngọt. Cá rất là béo. Cá kình là một trong những đặc sản nổi tiếng ở làng Chuồng. Mà thông thường thì trong năm đó cá chỉ có nhiều vào khoảng mùa hè thôi. Còn những cái mùa khác thì mọi người có thể đổ bằng cá dìa nè, bằng tôm nè, thịt bò nè và mực. Hầu hết những cái đặc sản nào đó ở dưới biển đều có thể mang lên đây để các cô đổ. Hồi xưa thì không có sẵn cá như vậy đâu, các cô chỉ đổ bánh vỏ thôi. Và người dân họ sẽ đi chợ sớm, họ sẽ ghé ra đầm, họ mua cá tươi về. Hoặc là họ ra chợ, họ mua mực, mua tôm, xong họ mang vào đây, họ nhờ cô đổ giùm. Cô chỉ lấy tiền bột và tiền công đổ khoảng 2.000 đồng một cái thôi. Rồi bây giờ tại vì nó đã rất là phổ biến và nó thành một cái đặc sản rồi đó, cho nên cô có sẵn cá và tôm ở sẵn ở đây để cho mọi người khỏi phải mất công đi mua nữa. Con mua đi, con có đỡ đấy. Dạ. Dạ đúng rồi. Có một bạn bên đây vừa mới nhận ra mình. Con cá kình đặc biệt á, là cái phần ruột, cái phần gan cá rất là béo. Cho nên khi mà ăn thì các bạn đừng có bỏ qua cái phần này. Đây, ruột cá kình rất là béo nha. Kẹp thêm một miếng ớt. Dạ rồi. Dạ. Cái thịt cá đã béo rồi nhưng mà cái ruột cá còn béo hơn nữa. Kẹp thêm miếng ớt ăn cay cay the rất là đã. Bánh khoái cá kình là một trong những cái món mà người dân ở đây rất là hay ra ăn, kiểu giống như là món ăn sáng vậy đó. Cứ sáng tầm 5 giờ rưỡi các cô sẽ bán đến khoảng 10 giờ trưa là hết. Bạn nào mà có đến Huế á, nhớ tranh thủ chạy ra ngoài làng Chuồng, cách Huế tầm khoảng 10 cây số thôi, để mà thưởng thức cái đặc sản bánh khoái cá kình làng Chuồng. Xong rồi mình có thể đi ra làng Chuồng tham quan, và ở trên làng Chuồng có rất là nhiều nhà nổi, mọi người bán đặc sản ở trên đó nữa. Mình sẽ tranh thủ ăn sáng ở đây với lại cô một xíu, rồi sẽ đi ra làng Chuồng chơi để nha. Ủa, đi ra đầm Chuồng chứ để nha. Dạ. Làng Chuồng là ở đây rồi. Dạ. Bây giờ thì mặt trời cũng đã lên rồi, mình sẽ chạy ra đầm Chuồng để mà tham quan. Phía sau lưng mình là bến đò của đầm Chuồng Hội Quán, và bây giờ mình đang chờ
tí xíu nữa họ sẽ chở mình ra giữa đồng chuồng và ăn trưa ở đó. Ở đây có rất là nhiều hội quán như vậy. Ở phía bên đây là có đầm chuồng An Phú, bên cạnh bên đây là đầm chuồng Hương Quán, trên kia có đầm chuồng Triều Quán, đầm chuồng Hội Ngộ. Tên họ đặt cũng giống giống nhau nên rất là dễ nhầm lẫn ha. Đây có một cái đò có cái mái che này. Anh này anh đang tiếp nước đá và mấy cái vật dụng cho quán. Và mình sẽ chờ ở đây một xíu. Nắng quá. Công nhận miền Trung nắng khủng khiếp thiệt. Hôm nay trời nắng rất là đẹp nhưng mà đổi lại cũng rất là nóng. Ôi màu biển đẹp quá. Thiệt ra cái đầm này là một cái vùng nước cạn, nó sẽ thông với lại biển Đông ở ngoài kia. Và trong đây người dân họ nuôi trồng rất nhiều loại thủy hải sản. Ở trên đầm này rất là nổi tiếng với cá kình đó. Cá kình mà hồi sáng mình ăn bánh khoái đó. Ôi mọi người có thể thấy kìa, một bầy cá kình con. Ai cho phép tụi bay đậu ở đây? Đây là bến đò của Tâm à. Đây là chiếc đò sẽ chở mình đi ra ngoài hội quán. Nặng à. Vậy em lên ngồi luôn ha anh. Bây giờ mình vừa mới lên đò và chuẩn bị sẽ được đi ra giữa đồng. Phía sau lưng mình là một đống hàng cứu trợ. Kiểu đây là những cái sản phẩm mà của quán họ đang đặt để mà mang lên trên đó. Cái thuyền hơi bị hồng quá ha. Đây là quán đầm chuồng Hương Quán nè. Nhiều quán quá. Kia là nơi mình sẽ ăn trưa ở đó. Wow, nằm giữa ruộng nước mênh mông. Hồi nãy mọi người thấy ở trên đầm có rất là nhiều cái lưới mà họ văng lại thành những cái ô vuông, những cái khu riêng biệt á. Đó là người dân họ dùng lưới để họ chia khu ra và trong đó là họ thả nuôi cá hải sản tự nhiên. Giờ mình sẽ đi vào trong này để kiếm một chỗ ngồi. Ngồi bên đây hay bên đây. Ở trên đây còn có cả một cái, mấy chú này đang đóng lại chiếc ghe. Ôi, ra là tàn chồng ơi. Mình đang sửa lại cái ghe hả chú?
Dạ. Chú đang sửa lại cái ghe. Dạ. Dạ. Mình sẽ vào trong này để mà nắng quá. Ở đây có bàn thấp và bàn cao. Mọi người có thể thấy là nước ở đây khá cạn và có thể thấy được đáy luôn, có mấy cây rong kìa. Ở đây mọi người dùng lưới nè và giăng lại thành những cái ô vuông vuông để mà phân chia với nhau. Ở trong đó thì mọi người sẽ nuôi thủy sản nè, nuôi cá nè. Thường là sẽ có tôm, cá kình, cá dìa và không có nuôi kiểu nuôi tự nhiên á, là không có cho ăn gì hết. Những con cá nó sẽ ăn cái thức ăn tự nhiên có sẵn ở ngoài đầm và nó sẽ lớn lên. Đó là một trong những cái cách nuôi trồng khá là đặc biệt, gần giống như đầm Thị Tường ở ngoài Cà Mau mà bữa mình đi ha. Đúng là đi cái này mình lại cảm giác nhớ Cà Mau, nhớ miền Tây quá. Gió mát quá. Cá họ sẽ rộng ở phía dưới đầm và khi nào khách gọi thì bắt đầu sẽ vớt cá lên. Còn tươi sống. À, cá bóng mú. Wow. Hôm nay thì mình đã ăn cá kình lúc sáng ở bên ngoài chợ Làng Chuồng rồi, cho nên mình sẽ không có kêu cá kình nữa, mình chỉ kêu có cái cá dìa và tôm thôi. Các bạn vào đây thì cứ hỏi giá cả với nhân viên, tại vì có rất là nhiều món sẽ theo thời giá. Bé phục vụ vừa mới mang ra cho mình 2 dĩa, một dĩa là chìa hấp xả và dĩa này là tôm sú hấp hành. Đói bụng quá. Giờ mình sẽ ăn thử con chìa trước. Chìa thật sự là người Huế họ hay gọi là chìa thôi, nhưng mà trong Nam mình gọi là nghêu. Ở trên đây thì có một xíu lá chanh, ớt tươi sắc ra và bỏ vào trong đây hấp cùng với sả, rất là thơm. Thịt chìa rất là ngọt và nó không có con nào bị chết cả. Thường á, nghêu ở trong Nam mình á thì ăn sẽ có cái vị béo béo, tại vì ở trong Nam thì nó sẽ có nhiều phù sa nên những con nghêu đó nó cũng sẽ mập và béo hơn. Còn nghêu ở miền Trung á thì nó sẽ nghiêng về cái dai và ngọt hơn, nó ít béo hơn. Cái nước hấp nghêu này nó cũng sẽ mặn mặn, mà người ta cũng không nêm nhiều thứ trong này đâu, chỉ một xíu muối và cái vị của nó là kiểu vị đắng đắng của nước nghêu nè và một xíu mặn của muối và rất là thơm cái mùi lá chanh và lá xả trong này. Khá là cay nha, tại vì có ớt nữa. Thường thì mình ăn cái này mình cũng sẽ không có chấm vào trong cái muối tiêu chanh đâu, tại vì cái con nghêu nó cũng đã có cái vị mặn tự nhiên của nó rồi. Ở đây là con tôm sú. Tôm sú ở đây thì giá cũng hơi cao, khoảng 500.000 một ký, đã tính luôn cả công chế biến. Ở đây mình kêu khoảng 3 lạng. Wow. Mình sẽ bóc con này ra. Tôm này chắc là nó bị lột hay sao, vỏ nó rất là mềm. Đấy. Vẫn còn rất là nóng nha. Đây. Và tôm này sẽ chấm vào trong cái muối tiêu chanh. Ôi mình chấm nhiều muối tiêu quá. Tôm rất là tươi và vị tôm này á, mình thấy hình như là đã được rộng một thời gian rồi, cho nên nó không có còn cái chỉ lưng đen nữa. Thông thường mà tôm đông lạnh á, thì các bạn sẽ rất là hay nhìn thấy cái chỉ lưng đen ở đây, tại vì khi mà tôm vừa bắt lên nó bị chết. Còn mà tôm còn sống và họ có rộng một thời gian á, thì cái chỉ đen này nó sẽ mất, thì ăn nó sẽ ngon và tươi hơn. Ở đây còn có cả 2 con cá dìa chiên để mà cuốn với lại bánh tráng. Còn nóng quá.
Mình sẽ cuốn cá dìa với bánh tráng và rau sống chấm với lại cái nước mắm tỏi ớt ở đây. Thông thường á, người dân biển thì cá dìa họ chỉ là luộc hoặc là nướng thôi, chứ ít khi chiên như vậy lắm. Thịt ở trong vẫn còn rất là ẩm nè và nóng. Ở đây thì có một xíu cải con, rau xà lách và các loại rau thơm trộn lẫn vào nhau. Mình sẽ bỏ một xíu gỏi xoài lên trên nữa cho nó có vị chua chua. Thịt cá còn rất là nóng. Mặc dù là chiên á, nhưng mà ở trong thịt nó vẫn còn rất là ẩm. Vì con cá dìa nó có một cái lớp da bên ngoài, cho nên thịt cá nó vẫn không có bị khô. Cái nước chấm này nó sẽ hơi ngọt ngọt một xíu. Thiệt ra thì mấy cái con cá này á, nó đã tươi, rất là tươi rồi. Thì ăn kiểu mà cầm nguyên con xé ra và chấm vào muối tiêu chanh hoặc là cái nước mắm tỏi ớt nó sẽ ngon hơn là cái việc mà mình sẽ cuốn vào trong rau. Xin giới thiệu với mọi người, đây là món gỏi ớt. Các bạn có thấy không? Trên dĩa gỏi điểm xuyến rất là nhiều miếng ớt, nhìn rất là hấp dẫn. Khi ăn chúng ta chỉ cần gắp thật nhiều ớt, kẹp với một miếng tôm nhỏ xíu. Ăn vào chúng ta sẽ cảm giác giống như là được lên 9 tầng mây, rất là cay và thơm. Mọi người cẩn thận nha, ra ngoài đây thì ai mà không ăn cay được thì nhớ dặn chủ quán trước, chứ không chủ quán sẽ xắt. Đây là ớt trái này và xắt bự như bỏ vào này nè. Còn khi mình ăn mình không để ý, mình gắp một miếng như vậy mình ăn sẽ rất là cay. Mình khuyên mọi người có lên đây ăn thì nên kêu mấy món như là hấp này hoặc là nướng thôi, chứ đừng có kêu mấy cái món quá cầu kỳ thì nó làm mất đi cái độ tươi của hải sản mất. Cũng như là quán ở đây cũng kiểu dân dã, bình dân gia đình, cho nên cách chế biến của họ cũng rất là dân dã. Bạn nào mà kiểu mà trông chờ một cái nơi mà chế biến đồ ăn cầu kỳ thì mình nghĩ là nơi này sẽ không phù hợp lắm. Còn nếu mà bạn nào muốn một cái chuyến đi kiểu dã ngoại cuối tuần, mình đi tàu đi ghe trên cái đầm Chuồng và ngắm nhìn người dân sinh hoạt cuộc sống của họ hai bên đầm, và lên đây ngồi hóng gió rồi ăn uống với lại gia đình cuối tuần thì đây là một nơi rất là thích hợp. Đây nha, giờ mình sẽ ngồi đây hóng gió xíu. Ở đây rất là tiếc tại vì chủ quán không có cái giọng nào hết, nhưng mà không sao, ngồi nghỉ một xíu xong rồi mình sẽ lên lại ghe vào trong bờ và đi tìm cái gì đó để ăn tiếp nữa. Hồi đó thì anh nhớ lại mà nhớ kỷ niệm mà lần đầu tiên là em biết dụ với khách ra, thì anh cảm thấy rất thoải mái, là dụ như từ đánh bắt lên, từ độ nò sáo lư gì đó là cua tôm lên là không bao giờ tỉnh, mà dụ như bây giờ chỉ là cân làng. Bây giờ cứ thêm mớ đúng không? Xưa là thêm mớ là dụ vì ăn xong cái là mình nói thôi, giờ chị em lấy cho khách là dụ cái 500 để khách nói thôi anh 500 quả rẻ để em đưa cho anh Dũng 1 triệu. Cho nên hồi đó làm chứ mà có tính sổ hoặc là như vậy như anh Dũng thích nhất là thô sơ như vậy là. Nhưng mà em thấy vậy lại thích kiểu giống như là hôm nay có món gì, hôm nay có cái gì đó xuống bắt lên từng mở. Nhưng anh Dũng thích nhất là một cái đoàn đó là anh nhớ nhất kỷ niệm là khách rất thân thương. Nhiều khi là nấu mà em biết không có bếp ga, anh mơ cái bếp ga mini nghe. Anh mơ cái bếp ga mini đó là hình như 7 năm mới có. Chứ hồi xưa anh nấu bằng bếp nấu là bằng củi với cái thau mà bỏ muỗng vậy 3 ống táo nè. Xong rồi mình nhúng củi trên đó mình nấu cho khách luôn, khách ngồi rồi, ăn vậy luôn. Ngồi vậy đó cũng ngồi với bếp củi. Đúng đấy. Dù vì mình nấu một bên mà hồi đó là cái tánh anh Dũng là mê cả chỉ biết không mê nhau nữa, cho nên là khách với mình là cùng ngồi nhau với nhau. Mở cái quán ra là chủ yếu là mình nhậu luôn. Mà anh hay là dù trong quả anh mình đang ở nhà của O Nghiệp và O Xuân. Phía sau mình là O Xuân nè, là một trong những người gói bánh tét là lâu đời ở làng Chuồng, mấy mươi năm rồi, mấy đời đúng không O? 4 năm đời rồi. Và tí xíu nữa mình sẽ ra sau nhà mình xem hai O gói bánh tét ra sao. Vậy nha, chờ một xíu mình sẽ dẫn mọi người ra phía sau nhà. Dạ rồi, con cảm ơn O. Ở phía trên này là một bức ảnh của
Hội nhiếp ảnh Thừa Thiên Huế tặng cho 2O vào cái dịp Tết mà 2O đang ngồi gói bánh tét nè. Nhìn rất là đẹp. Lâu rồi đó. Dạ. Có 10 năm rồi. Dạ. 10 năm rồi hả O? Tăng là ông chết rồi, ông đi Đài Loan đấy, ông cười bên này đó. Dạ. Mình treo ở đây cũng lâu rồi ha. Dạ. Thì mình đang ở nhà của Ó Nghiệp. Ó Nghiệp là người đang gói cái bánh tét đây. Đấy. Hiện ra cách gói bánh tét thì cũng rất là quen thuộc ở nhà mỗi người dịp Tết rồi. Nhưng mà ở ngay chỗ làng Chuồng thì thì nguyên khu này là cái khu làng gói bánh tét và mọi người sẽ gói bánh tét quanh năm luôn. Bánh hồi là Tết chứ. Dạ. Đấy gọi quanh năm luôn. Ngày nào mình cũng gói hết hả O? Đấy là gọi chuyên nghiệp là cả năm. Còn bánh hồi là Tết thôi. Dạ. Tết lắm là họ gọi dịp Tết thôi. Còn nhà như là gọi cả năm. Một ngày như vậy mình gói bao nhiêu ký nếp hay là bao nhiêu đòn bánh tét? Thường đi là gọi 20 đồng đi. Một ngày chỉ khoảng 20 đòn thôi. Nắng ra mưa thì gọi phải nhiều. Dạ. Trời mưa mình lại gói nhiều ha. Dạ. Có nghĩa mùa nắng thì họ không có ăn. Mưa là mát mà ăn. Mưa mát thôi họ ăn nhiều. Dạ. Còn đây là phần nhân bánh chưng. Đã kẹp cái thịt mỡ với lại cái đậu xanh bên ngoài rồi. Và trong đó có ướp rất nhiều tiêu nha. Nhìn tiêu rất là nhiều. Và rất là thơm. Mình chỉ cần ngồi đây thôi mình đã nghe được mùi thơm của tiêu ở trong phần nhân rồi. Dạ. Nếp này mình có phải ngâm với lại nước cốt dừa hay là bất cứ gì không? Hay mình chỉ là để... Dạ. Ở trong miền Nam con thường sẽ có thể là người ta sẽ xáo một xíu với nước cốt dừa cho nó dẻo. Dạ, mình chỉ cần cái nhân thịt mỡ nó cũng đã đủ ướt cái bánh rồi ha O. Dạ. Cái đời đi là 4 đời đó đi. Dạ 4 đời mình làm cái nghề truyền thống gói bánh tét rồi. Thường mình gói đây rồi mình nhà mình bán luôn hay mình bỏ mối cho ai? Mình đem ra chợ mình ngồi bán. Dạ. Hoặc là người ta đặt rồi mình giao đi chỗ khác. Dạ. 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 Ở Mỹ là họ không ăn mỡ. Vậy họ chỉ lấy thịt nạc thôi. Dạ. Dạ. Nhìn nó có bánh tét tự nhiên con nhớ Tết luôn. Sắp Tết rồi. Điều đặc biệt ở đây là họ dùng lá chuối tươi luôn. Lá chuối sứ nên nó không có bị dễ gãy đúng không O? Dạ. Dạ. Còn bình thường những cái lá chuối kia đều phải phơi một nắng để cho nó hơi héo một xíu mới gói được. Đây là một đòn bánh tét đã được hoàn thành của O. Khoảng mấy giờ tối mình mới bắt đầu nấu hả O? Làm xong mà nấu. Làm xong mình cứ nấu tới sáng thôi. Nấu bọt có bếp đó. Dạ. Dạ rồi. Thôi con cảm ơn O nhiều luôn. Bây giờ tụi con cũng đi vòng vòng coi còn gì tham quan nữa hay không. Dạ rồi, cảm ơn. Biển xanh. Một bãi biển vắng hoe. Đây là khu vực bếp của bánh ép O Kiều. Gồm có khoảng 7 cái đồ ép, cái khuôn ép. Dạ. Dạ.
Để khi mà bắt đầu làm một cái bánh ép thì ở đây sẽ có một cái viên bột. Cái phần phía trên là mỡ à? Thịt nạc, thịt mỡ. Một cái viên bột, thông thường ở đây sẽ là bột lọc. Mình không biết công thức bí truyền ở đây họ có thêm cái gì hay không. Rồi sẽ bỏ vào trong đó, sẽ thêm một ít trứng. Đây là bột bánh khô, còn đây là bột bánh ướt. Bình thường mọi người hay ăn cuốn với lại rau á, là cái bánh ướt. Cái này là bánh cặp, có nghĩa là ép một mặt khô và một mặt bánh ướt lại với nhau. Ở đây thì khách sẽ tự phục vụ và lấy rau giá ở đằng kia. Sau khi mà mình chào tạm biệt Âu Nghiệp bên chỗ gói bánh tét ở bên làng Chuồng thì mình có chạy qua bên gần biển Thuận An, ở cách thành phố Huế tầm khoảng 10 mấy 20 cây số. Ở đây thì có một cái tiệm bán bánh ép Huế rất là nổi tiếng, đó là tiệm bánh ép Huế của Âu Kiều, đã khoảng hơn 13 năm bán cái món này rồi. Và ở đây mình có kêu ra là gồm một cái bánh ép kẹp, bánh ép cặp nè, và một cái bánh ép dẻo. Bánh ép cặp có nghĩa là cặp hai cái, một cái bánh khô và một cái bánh ướt lại với nhau. Thì mình sẽ ăn thử trước cái bánh cặp này. Các bạn có thể thấy là bên ngoài sẽ gồm một cái bánh cứng, bánh là bánh khô, và bên trong là một cái bánh ướt. Thường cái bánh ép dẻo này thường sẽ có thêm một cái lớp trứng tráng cùng với cái bánh ở trong nữa. Khi ăn thì mình cứ bẻ ra và kẹp với một ít dưa leo, đồ chua và rau răm. Chấm vào trong cái nước mắm tỏi ớt. Cái vỏ bánh khô bên ngoài sẽ hơi xốp xốp, cái phần ở trong sẽ hơi dẻo nè, và cái rau đồ chua ở đây nó sẽ sần sật thơm thơm mùi rau răm, chấm với nước mắm tỏi ớt nữa, khá là cay nha. Cái phần mà bánh cứng bên ngoài á, nó sẽ gần giống như cái bánh giấy mà hồi nhỏ mấy bạn ở dưới quê hay ăn á. Nó sẽ giòn và khá xốp, rất là xốp trong miệng, bỏ vào miệng nó có thể tan và nó hơi có cái độ dai dai nhẹ nhẹ. Thường những cái bột bánh ép như vậy người ta sẽ làm từ bột lọc. Ở trong đây thì đã có cái phần thịt nạc và mỡ đã được ướp với lại hành tím rất là thơm, và có ướp một xíu gia vị nó hơi mặn mặn trong đây vừa ăn rồi. Nhưng mà thông thường mình ăn bánh ép Huế thì mình lại thích ăn cái bánh ướt, bánh dẻo này hơn là cái bánh cặp hay bánh khô. Thường sẽ lấy cái bánh dẻo này và bỏ cái đồ chua, dưa leo. Ăn bánh ép Huế là phải ăn bằng tay nó mới ngon. Có thể dùng đũa tùy sở thích mỗi người thôi. Mình chỉ cần rửa tay sạch thì mình có thể dùng tay được rồi. Và để một xíu cái rau răm vào trong này và cuốn lại. Cái bánh ép bây giờ nó gần giống như là cái bánh tráng, để mình thay cho cái bánh tráng để mình cuốn các loại nhân lại với nhau vậy đó. À, chưa, phải bỏ một cái tré vào trong này. Tré là một trong những đặc sản rất là nổi tiếng ở Huế và các tỉnh miền Trung. Chết rồi, bây giờ mình cuối cùng phải dùng đũa. Tré là một trong những đặc sản rất là nổi tiếng ở Huế và các tỉnh miền Trung. Thì trong đây sẽ gồm có da heo nè, bì heo, và trộn rất là nhiều thính, gạo rang, mè, và đặc biệt là cả riềng trong này nữa. Nó sẽ hơi chua chua và có mùi lên men. Mình sẽ bỏ một xíu tré vào trong giữa cái bánh ép như vậy, sau đó cuốn lại. Đây là hoàn thành xong cái bánh ép, và mình sẽ chấm vào trong cái nước mắm tỏi ớt ở đây. Cái này là cái tré nó dính lại. Đặc biệt khi mà bạn cuốn cái bánh dẻo này với là tré,
cái mùi riềng của tré rất là thơm và tré có cái vị cay nữa, rất là ngon. Mình rất là thích cái phần đồ chua ở trong đây nha. Cái phần bánh ở bên ngoài sẽ hơi dẻo dẻo, thơm mùi trứng. Và đồ chua ở trong á, thì nó lại sần sật, sồn sột, nó kiểu như là nhai rất là thích miệng á. Chỉ có 2.000 đồng một cái thôi. Còn cái bánh cặp này là 5.000 đồng một cái. Bạn nào mà đi một mình thì có thể kêu khoảng tầm 5 cái bánh dẻo và 5 cái bánh ướt và một cái bánh cặp là đã đủ no rồi. Có đi ra biển Thuận An thì nhớ đi qua bên đây ăn thử bánh ép của O Kiều nha. Bây giờ mình sẽ ăn tiếp cái phần bánh ép của mình đây, xong rồi đi ra ngoài biển ngắm hoàng hôn trên biển một xíu, rồi về lại thành phố Huế. Tối sẽ đi ăn chèo Huế hay là đi dạo phố đi bộ hay gì đó để nha. Bye bye. Mình ăn bánh ép ở đây lâu chưa chị? Rồi xong luôn, hồi nãy quá trời sung, bây giờ khớp luôn. Mày dùng đâu em ơi? Dạ. Ăn lần nào? Chị ăn lần nào cả lần đầu tiên? Mà chị thấy sao? Thấy ngon không? Ngon, tuyệt vời, tuyệt vời. Sao vậy chị? Cái phòng vẫn thế nói đau nữa mới cười cái kiểu cái điều đó. Tại em thấy chị trả lời quỳ vốn. Bây giờ chị nói đi. Mà nói tiếng Huế thì hiểu nữa. Dạ hiểu. Rồi mới đi một rứa. Vậy em đi du lịch. Đi ăn cái chi bên là rứa. Thì em ăn bánh ép. Rứa mình giỏi đó. Dạ rồi, chúc mọi người ăn ngon miệng nha. Dạ rồi, em cảm ơn. Chào tạm biệt mọi người, mình là Khoai. Nhớ bấm đăng ký để xem thêm nhiều clip về du lịch và ăn uống của mình mỗi tuần nhé.